Hello, Vân và Dũng xin chào. Bọn mình vừa có một chuyến đi đến thành Rome, lang thang 3 ngày thăm những nơi nổi tiếng. Đây là 3 ngày đi bộ gần như kiệt sức, nhưng thật là đáng nhớ. Từ đấu trường Colosseum hùng vĩ, khu di tích La Mã cổ đại, quảng trường Vatican trang nghiêm đến đài phun nước Trevi và Pantheon huyền thoại, mỗi góc phố đều mang dấu ấn lịch sử của hàng ngàn năm. Bên cạnh di tích danh tiếng là những góc phố bình dị với bánh mì Ý, phô mai thịt nướng, kem gelato thơm ngon và những khoảnh khắc đi lang thang theo các con phố nhỏ. Colosseum là nơi đầu tiên bọn mình nghĩ đến khi nhắc đến Rome. Colosseum là biểu tượng nổi tiếng nhất của Rome và là một trong công trình vĩ đại nhất của đế chế La Mã cổ đại. Được xây dựng cách đây gần 2.000 năm, đấu trường khổng lồ này từng là nơi diễn ra các trận đấu của các võ sĩ giác đấu và những sự kiện công cộng quy mô lớn. Đã nghe nói nhiều về Colosseum vì nơi đây quá nổi tiếng, bọn mình vẫn choáng ngợp khi đứng trước Colosseum to lớn đồ sộ. Các chi tiết kiến trúc trước đây mình chỉ biết đến trong sách vở đã hiện ra rõ nét. Nhưng ngoài đời, Colosseum khổng lồ hơn trong tưởng tượng rất nhiều, thật sự xúc động khi đứng trước nơi đây. Trước khi đến đây, bọn mình đã xem trước các loại vé vào cổng. Loại phổ thông nhất là ngắm đấu trường từ tầng 1 và 2. Còn vé đi vào khu vực Arena, tầng cao và tầng hầm đã hết, mặc dù bọn mình đã mua vé trước đó vài tháng. Bọn mình mua vé vào cổng lúc 9 giờ 15 qua trang Get Your Guide. Lúc này khu vực Colosseum đã vô cùng đông đúc. Được xây dựng vào thế kỷ thứ nhất sau công nguyên, Colosseum là đấu trường lớn nhất từng được xây dựng trong đế chế La Mã. Công trình nổi bật với hệ thống mái vòm nhiều tầng, các hàng cột mang phong cách kiến trúc La Mã cổ điển và kết cấu đồ sộ có thể chứa đến 50.000 khán giả. Bước vào bên trong, bọn mình có thể hình dung khung cảnh náo nhiệt của những trận giác đấu từng diễn ra cách đây 2.000 năm. Nghe nói còn các thủy chiến nữa, rất khâm phục kỹ thuật xây dựng và sự vận hành của các hoạt động khổng lồ này của nền văn minh La Mã cổ đại. Đi mấy vòng quanh Colosseum thì đã gần đến buổi trưa. Có bánh mì tụi mình mua lúc sáng gần Meeting Point của Get Your Guide. Được ngồi ăn ngay bên ngoài Colosseum có cảm giác rất là Rome. Cạnh bên Colosseum là khải hoàng môn lớn nhất còn tồn tại đến ngày nay. Đó là Arch de Constantine. Từ đây bọn mình đi bộ vào Palatine Hill. Cũng như mọi nơi, lúc nào cũng có một hàng dài du khách xếp hàng. Trên đồi là tàn tích của các cung điện từng thuộc về các hoàng đế La Mã. Dù chỉ còn là những bức tường gạch và các đền đài đã sụp đổ, nhưng cảm nhận của bọn mình là ở Rome xây cái gì cũng rất là to lớn và đồ sộ. Đứng từ Palatine Hill, có thể nhìn bao quát Roman Forum, nơi từng là trung tâm chính trị, tôn giáo và thương mại của thành phố cổ đại. Đang đứng trên cái panorama từ cái garden ha. Nhìn xuống là coi như tàn tích. Ở dưới quá trời tùm la không biết cái gì với cái gì. Ấn tượng dễ sợ. Khu vực Roman Forum là bảo tàng ngoài trời của các tàn tích, nơi từng là trung tâm chính trị, tôn giáo và thương mại của Rome. Các công trình ở đây hiện chỉ còn là nền móng, cột đá, cổng, vòm và một phần cấu trúc, nhưng vẫn đủ để hình dung sự đồ sộ của thành phố này. Bọn mình đang đứng trong tòa nhà Basilica of Magnentius và thật sự choáng ngợp trước quy mô của những vòm bê tông khổng lồ. Dù là từng tìm hiểu về kỹ thuật xây dựng của người La Mã, nhưng khi trực tiếp đứng giữa không gian này, cảm giác vẫn rất khác, vừa choáng ngợp vừa ngưỡng mộ. Đi ngang qua Arch of Titus, tụi mình cứ cuốn theo bởi những tàn tích trong Roman Forum mà đi hoài không ngừng lại được. Roman Forum từng được trùng tu nhiều lần qua các thời kỳ. Ngay từ thời La Mã cổ đại đã liên tục sửa chữa xây mới, sau đó bị bỏ hoang, rồi đến tận cận đại mới được khai thuật và bảo tồn. Mỗi góc phố đều là đá cổ, cột gãy, nền đường xưa, như dẫn mình bước ngược về quá khứ. Lối ra của hành trình là đài tưởng niệm quốc gia Altar della Patria, là một công trình rất lớn ở giữa Rome, nhìn tráng sáng và nổi bật giữa thành phố cổ. Hiện nay nơi đây là đặt lăng mộ của chiến sĩ vô danh của Ý nhằm tưởng niệm những người lính đã hy sinh trong Thế chiến thứ nhất. Phía bên kia đường là trạm xe bus. Sau một ngày lạo bộ từ 9 giờ sáng cho tới 4 giờ chiều mà chỉ ăn một miếng bánh mì,
Bọn mình mừng quá leo lên xe buýt tiến thẳng về quán ăn ở Trastevere. Ở Ý, cách gọi quán ăn khác nhau về mức độ sang trọng. Restaurant là nhà hàng thì Osteria là bình dân hơn. Quán Osteria Umato là một quán ăn dọc đường gần nơi ở. Về trình bày món ăn thì không trau chuốt lắm nhưng rất ngon và vừa miệng. Sáng sớm ngày thứ hai, bọn mình đi xe lửa từ ga Rome Trastevere để đến Vatican. Chúng mình chỉ ghé quảng trường St. Peter và nhà thờ. Nơi đây thật là rộng lớn, nhưng thời tiết âm u nên nhìn hơi buồn. Vatican hôm nay rất đông, mà mình thấy Rome chỗ nào cũng đông. Dòng người xếp hàng để kiểm tra an ninh để vào nhà thờ kéo dài không thấy điểm cuối. Tụi mình đứng chờ khá lâu, có đủ thời gian để ngắm nghía quảng trường St. Peter. Không gian mở ra rất rộng, các dãy cột ôm lấy quảng trường như vòng tay lớn. Bước vào St. Peter Basilica, cảm giác đầu tiên là sự choáng ngợp trước vẻ đẹp và sự đồ sộ của không gian bên trong. Mọi chi tiết đều như một tác phẩm nghệ thuật được chạm khắc từ đá cẩm thạch với độ tinh xảo đáng kinh ngạc. Từ những cây cột động khổng lồ, các bức tượng thánh, phù điêu cho đến hoa văn trang trí trên tường và trần nhà, tất cả đều được thực hiện vô cùng công phu. Ánh sáng từ các ô cửa sổ trên cao chiếu xuống làm nổi bật những đường nét điêu khắc và màu sắc của đá, tạo nên không gian vừa trang nghiêm vừa lộng lẫy. Đây thực sự là một công trình đẹp và ấn tượng nhất mà tụi mình từng được tận mắt chứng kiến. Tại một góc quảng trường là một bức tượng thuyền Angel on the West. Mời hai người chia nhau cái vali vậy. Bọn mình cũng chạm tay vào bức tượng để đột gửi lời chúc bình an mà không biết có đúng không. Từ quảng trường St. Peter, bọn mình bắt đầu đi bộ về trung tâm Trastevere mất khoảng 40 phút. Thẳng luôn. Nếu Colosseum và Vatican là những biểu tượng lịch sử của Rome, thì Trastevere lại là nơi thể hiện nhịp sống đời thường của thành phố. Khu phố này nổi tiếng với những con đường lát đá cổ, quảng trường nhỏ, quán ăn địa phương và bầu không khí đậm chất Ý mà bọn mình rất yêu thích. Quán ăn bọn mình chọn cho buổi trưa là quán Tonarello. Tonarello là một osteria nổi tiếng nhất Trastevere, chuyên các món pasta kiểu Rome truyền thống. Bọn mình đã thử món mì Ý sốt phô mai, ăn lạ miệng cũng khá ngon. Các quán này có rau chicory là một loại rau thuộc họ cải cúc, còn lại là có món khác khá ngon nhưng cũng không đặc biệt lắm. Phải công nhận hiệu ứng truyền thông ảnh hưởng rất lớn đến việc chọn quán ăn, do Tonarello là một quán cực nổi tiếng với khoảng 106.000 review trên Google Maps, nên bọn mình đã không thể không thử. Mặc dù có những quán địa phương rất ngon như quán mà bọn mình đã đến ăn chiều hôm qua. Sau đó buổi chiều bọn mình đi lòng vòng trong phố xá Trastevere và áp dụng kiểu ăn ngó cho đỡ thèm, vì đồ ăn vừa ngon vừa đẹp khắp nơi mà không dám ăn vì sợ mập. Những quán ăn ở Rome cũng hấp dẫn không kém, có một tiệm bánh mì, thịt nướng, có đủ loại phô mai. Bọn mình chọn lựa theo ý mình và cân để tính tiền, nhìn ngon quá nên bọn mình ngồi trước cửa tiệm ăn luôn. Ăn vặt, ăn bánh mì. Có cheese ham với lại có cà tím, rất là ngon, bánh mì giòn ngon. Bọn mình cũng thử một tiệm bánh ngọt, mua 3 loại bánh, cũng ngon tuyệt vời. Ra ngoài tiệm bọn mình gặp được một nhóm các em học sinh muốn thực hành tiếng Anh dễ thương ghê. Lang thang trong con phố nhỏ, dừng chân ngắm người, qua lại rồi tiếp tục đi bộ. Không có điểm đến cụ thể cũng chẳng làm gì đặc biệt, nhưng chính những khoảnh khắc đơn giản đó lại mang đến cảm giác rất chill và rất thơm. Buổi sáng ngày thứ ba, bọn mình đến đài phun nước Trevi. 9 giờ sáng cũng có khá đông người, phải nói là không gian nơi đây thật đẹp. Những bức tượng đá cẩm thạch khổng lồ, các đường nét chạm khắc tinh xảo cùng với dòng nước xanh trong, tạo nên khung cảnh vô cùng ấn tượng. Trevi nổi tiếng không chỉ vì kiến trúc baroque tuyệt đẹp mà bởi truyền thống thảy đồng xu dưới nước. Bọn mình cũng thảy nhiều đồng xu cầu may mắn, nhưng đến khi thảy hết mới phát hiện ra phải ném đồng xu vào vài trái. Thôi, hẹn lần sau thảy lại vậy. Sau đó bọn mình đến quảng trường Navona rộng lớn với những đài phun nước tuyệt đẹp, dừng lại thử vài món ăn, rồi lại tiếp tục lang thang phố cổ Rome.
dự định đi bộ hết ngày để ăn uống cho mạnh miệng. Đến ý món hấp dẫn nhất đối với một mình có lẽ là kem gelato thật sự rất ngon. Ăn kem ở La Romana, Dan 1947 là một trải nghiệm rất đáng thử khi đến Rome. Kem ở đây mịn, béo vừa phải, vị tự nhiên, lại có loại kem không đường nên dành cho những ai sợ ngọt. Bọn mình đã làm luôn một cốc kem lớn có 3 scoop với mùi khác nhau. Đây là loại kem truyền thống của tiệm, kem dừa và kem Đây latte. ăn thử 3 vị kem. Kem này là có như creamy hả, từ năm 1947 hơi bị ngấy chút. Ngon. Cái này là kem dừa nè. Đơn giản kem dừa. Ngon nhất. Một cái loại kem mà kêu là không có thêm đường mà sao vẫn ngọt quá trời quá đó. Đi bộ so với ăn quá nhiều là mục tiêu của chuyến đi này. Đi dạo qua những con phố nhỏ lát đá ở Rome, hai bên đường là các ngôi nhà cổ và các cửa hàng thời trang. Điều mình yêu thích nhất ở Rome là các di tích lịch sử vẫn hiện diện giữa cuộc sống hiện đại. Người dân Rome không tách biệt các di sản lịch sử khỏi đời sống thường ngày mà sống cùng chúng, tạo nên hình ảnh rất đặc trưng. Bên cạnh một công trình vĩ đại có thể là một quán cà phê nhỏ hay những con phố bình dị. Một điều là bọn mình có chút nuối tiếc là do chưa có kinh nghiệm nên chọn khu nghỉ ở Trastevere, xa khu phố cổ. Tuy là đi xe buýt hay xe điện khoảng 10 phút, nhưng vẫn không trải nghiệm được cuộc sống về đêm của Rome. Spanish Step có khoảng 135 bậc thang đá, dẫn lên nhà thờ Trinità del Monte nhìn rất ấn tượng. Ở đây lúc nào cũng đông người ngồi nghỉ, vừa ngắm phố cổ, vừa chill trong không khí nơi nhộn nhịp. Cảm giác như giữa lòng Rome mà vẫn rất thoải mái, đúng kiểu đi chơi thảnh thơi. Trên đường bọn mình bị hình ảnh tảng thịt nướng trong tiệm bánh mì làm không kiềm chế được. Cái này hay quay nè, cái hay quay kinh điển của Ý. Kết quả là phải mua thịt nướng để làm món ăn tối. Trong những di tích cổ ngoài Colosseum thì ngôi đền Pantheon gây ấn tượng mạnh với bọn mình nhất. Với mấy vòm khổng lồ và cột đá sừng sững, công trình gần 2.000 năm tuổi vẫn đứng vững giữa lòng Rome, toát lên vẻ uy nghi và bền bỉ theo thời gian. Bước vào bên trong, cảm giác choáng ngợp càng tăng lên khi ngước lên mái vòm ở trên cao. Pantheon bên trong mở ra một không gian cực kỳ ấn tượng với mấy vòm khổng lồ và lỗ tròn oculus ở đỉnh, cho ánh sáng rơi xuống tự nhiên. Nhờ phát minh ra kỹ thuật bê tông núi lửa mà người La Mã cổ đại đã xây dựng được những công trình khổng lồ như Pantheon tồn tại hàng nghìn năm, thật là đáng nể. So sánh với thành phố khác thì Rome không phải là thành phố hoàn hảo nhất, nhưng chắc chắn là một trong những nơi khiến bọn mình ấn tượng nhất ở châu Âu với những công trình to lớn vĩ đại. Rome có quá nhiều điều để khám phá, từ những con phố cổ đến công trình hàng nghìn năm tuổi. 3 ngày cũng chỉ đủ để cảm nhận một phần rất nhỏ, như một thoáng nhìn về thành phố này, còn lại vẫn là những điều muốn quay lại để tìm hiểu thêm.